được chưa? Đến ngày cũng tăng luôn, đến ngày cuối cùng cũng là cây nến tăng, được chưa? Đó, tuy nhiên thì liệu rằng nó có tăng được như vậy hay không? Đó, và bởi vì rõ ràng là đóng đến tháng rồi, đóng đến tuần luôn rồi và đóng đến ngày luôn rồi, tất cả các khung đều cho xu hướng tăng, vậy thì nó có tăng được hay không ạ? Đó, thì đấy là cái câu hỏi mà mọi người cần phải nghi ngờ và đặt ra cho mình những cái phương pháp, phương án để đối phó với thị trường khi mà thị trường nó thay đổi. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bản Lĩnh Official của mình. Hôm nay là ngày cuối tuần và mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay, trong tuần tới, và chúng ta sẽ tập trung vào cái việc đó là gì ạ? Phân tích thị trường vàng, thị trường DXY và thị trường Bitcoin. Và trong video này thì mình sẽ tập trung vào nhiều nhất đó là thị trường vàng để chúng ta phân tích và nhìn nhận nó một cách chi tiết nhất, làm sao chúng ta đưa ra được những cái điểm lệnh nó tối ưu và chúng ta có thể giao dịch được trong tuần tới. Và trước tiên thì chúng ta nhìn qua về khối lượng tin tức ở trong tuần tới đã. Thì ngay ngày thứ hai chúng ta sẽ là ngày đầu tiên của tháng mới luôn đó, và chúng ta sẽ bắt đầu một tháng mới. Như vậy là kết thúc cái nến ngày hôm qua là ngày thứ sáu thì cũng đã là kết thúc nến tuần rồi, nến tháng rồi, nên chúng ta sẽ phân tích thêm cả nến tháng nữa để xem là nhìn về là xu hướng dài hạn thì thị trường sắp tới sẽ đi như thế nào. Và trong những khoảng thời gian cuối năm này thì mọi người sẽ cần phải chú ý hơn trong giao dịch của mình, bởi vì sẽ có những cái sự biến động, và vào cuối năm thì bao giờ cũng sẽ có những cái gọi là tin tức nó bất ngờ và những cái mà mình không thể lường trước được. Nên tóm lại là chúng ta cần phải chú ý hơn, giao dịch với volume nhỏ và chúng ta cố gắng điều chỉnh lại cái kỷ luật vốn của mình, kỷ luật cảm xúc của mình. Khi mà thị trường gặp phải những cái biến động như vậy thì chúng ta cũng cẩn thận hơn và chúng ta cũng có những cái phương án xử lý thật tốt. Rồi thì trong tuần tới mọi người có thể thấy là tin tức chúng ta sẽ có nhiều tin mạnh, có PMI, có sản xuất, đúng không? Có CPI của Euro, rồi cơ hội việc làm. Rồi thứ tư chúng ta vẫn có thay đổi việc làm phi nông nghiệp ADP. Rồi thứ năm chúng ta có trợ cấp thất nghiệp, và thứ sáu hiện tại ở đây thì chưa thấy có công bố non farm. Thường thì có thay đổi việc làm phi nông nghiệp ADP thì sẽ có non farm, nhưng mà thứ sáu ở đây thì không thấy có, và chỉ thấy có PCE lõi thôi. Nói chung là tóm lại thì tin tức đợt này mình thấy là non farm nó khá là ảo, nên là mình cũng để xem ngày nào thì chúng ta sẽ biết tin tức ngày đó. Nên xem tin tức tuần nhiều khi là nó hay bị sai, nên là mọi người theo dõi video hàng ngày của mình nhé, bằng cách là tặng cho mình một like cũng như chia sẻ và đăng ký kênh của mình, thì từ đó mọi người sẽ nhận được thông báo khi mình ra video mới hàng ngày. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích cụ thể hơn ở trong con DXY nhá. Rồi đầu tiên vẫn ở con DXY này trước, thì với chỉ số sức mạnh đồng tiền USD mọi người có thể thấy là nó đã quay về, nó test lại được cái đường trendline màu vàng đây, và đúng những gì mình đang kỳ vọng là tại cái vùng này thì sẽ có cú bật lên và bật lên một hộp như vậy. Đó thì mình đang kỳ vọng như vậy bởi vì nó đang tạo ra ba cái đỉnh đây rồi, chẳng lẽ nó lại xuống thì đẹp quá, như vậy thì không có gì nó mời seller vào đây để ăn cả. Nên mình nghĩ là chỗ này sẽ có một cái nhịp bật lên và sẽ bật lên trên này. Tuy nhiên thì mình đang nghi là sẽ có một cái nhịp breakout khỏi cái vùng trendline ở đây, nhưng nó sẽ không về được cái vùng đáy chỗ này, tức là nó có thể ngày thứ hai nó sẽ đâm xuống đây một tí, sau đó bắt đầu từ đây nó đi lên. Tại sao lại như vậy? Bởi mình đang nghi là cái chỗ này đang thôi miên mọi người là sẽ cùng một cái trend tăng để đi lên tiếp, nên nó phải đạp qua một tí. Thậm chí nhé, nếu mà có thể thì nó có thể đạp qua, xuyên qua cái đáy này, tạo ra một cái đáy mà nó lưng chừng, nó phải lưng chừng nhé thì nó mới quay lại test phá đỉnh được. Còn nó mà tạo đáy, mà tạo hai đáy mà quay lại phá đỉnh thì nó lại hơi khó. Đó, tại vì theo cái bài gọi là bẫy giá thì nó cần phải tạo ra một cái điểm buy mà không ai dám buy cả, thì từ đó cái nó mới gom hàng được. Đó, còn nếu mà nó vào tại những cái vùng hỗ trợ cứng hoặc là những cái vùng điểm buy của đám đông ấy thì nó lại không bẫy được, bởi vì như vậy không khác gì nó cho buyer ăn cả. Đó, nên là mình đang nghi là khả năng cao là DXY sẽ có một cú mà vượt qua khỏi cái đường trendline màu vàng này một tí, phi lên, hoặc vượt xuống sâu một chút rồi phi lên. Đó thì đây là cái quan điểm của mình với lại con DXY này trong tuần tới. Trong tháng thì con DXY này nó cũng đóng một cái nến tháng là cái pin 3, thành ra là căn này thì gần như cũng không phân tích được gì nhiều. Đó, rõ ràng nến tháng trước là một cái nến tăng rất là mạnh, và mô hình này cũng là mô hình tăng, đúng không ạ? Đó, nhưng mà rõ ràng tháng vừa rồi lại đóng một cái pin 3 như vậy ở đây là nó từ chối cái sự tăng trưởng mạnh mẽ của con DXY ở đây. Một cái nến bao trùm
hai cây nến, một cây test lại phần hỗ trợ, đúng không? Một cây đẩy lên, như cây này là gì ạ, không phá được vùng kháng cự ở đây. Như vậy thì chỗ này vẫn chưa thoát khỏi xuống giảm nhá, tại vì trước đây của nó mọi người thấy là nó đã phá cái vùng hỗ trợ ở đây rồi, đúng không ạ? Và cho đến bây giờ thì nó đã quay lại test được đâu, chưa hề, đúng không ạ? Như vậy thì khả năng DXY để lên dài hạn là có, nhưng trong tuần tới hoặc 2 tuần nữa nó có thể lên test lại cái vùng trên này để nó kin những đội sell ở đây thì hoàn toàn là có thể, được chưa? Thì đó là quan điểm của mình với lại con DXY. Như vậy tuần tới mình vẫn kỳ vọng cái việc là DXY có thể đầu ngày, đầu tuần thì nó xuống một tí, sau đó có thể đẩy lên, hoặc có thể từ đây đẩy lên luôn cũng được. Đó thì đấy là những kịch bản của mình dự đoán với con DXY. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích cụ thể hơn và chi tiết hơn, sâu hơn về con vàng nhé. Rồi đến với con vàng thì mọi người có thể thấy là nến tháng vừa rồi của con vàng nó lại đóng tiếp một cái nến tăng. Tháng trước của vàng đóng một cái pin 3, một cái búa đi xuống, đúng không ạ? Đó, tuy nhiên thì nến này là một cái nến tăng, như vậy thì ở đây nó từ chối cái sự giảm luôn, và khả năng rất là cao là với cái nến này thì nó sẽ còn lên test lại được cái đỉnh cao nhất của nó ở đây, thậm chí là có thể kinh cái đỉnh luôn. Đó, đây là nhìn về mà xu hướng nến tháng, bởi vì rõ ràng là gì ạ, với một cái nến búa như vậy thì cái nến sau này nó cần một cái nến đỏ thì nó mới xác nhận xuống được, nhưng đây là một cái nến xanh tăng mạnh và không có dâu trên nhiều. Đó, tuy nhiên thì đấy là xuống của khung tháng. Giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích khung nhỏ hơn chúng ta xem nhé. Rồi nhìn khung nhỏ hơn của nến tuần này, nến tuần thì tuần vừa rồi nó tăng một cái nến rất là mạnh. Đó, và tăng ở đây thì gần như là dâu trên cũng chả có luôn, và nến tuần đây tăng và cái lực tăng của nó ở đây gần như là áp đảo hoàn toàn so với lực giảm, đúng không ạ? Đó thì với một cái nến tuần như vậy thì nó sẽ ưu tiên cho việc là tăng tiếp. Đó, đây là với tín hiệu tăng, được chưa? Nhìn rất là rõ ràng rồi, đến tháng tăng, đến tuần tăng, được chưa? Đến ngày cũng tăng luôn, đến ngày cuối cùng cũng là cây nến tăng, được chưa? Đó, tuy nhiên thì liệu rằng nó có tăng được như vậy hay không? Đó, và bởi vì rõ ràng là đóng đến tháng rồi, đóng đến tuần luôn rồi, và đóng đến ngày luôn rồi, tất cả các khung đều cho xuống tăng, vậy thì nó có tăng được hay không ạ? Đó, thì đấy là cái câu hỏi mà mọi người cần phải nghi ngờ và đặt ra cho mình những cái phương pháp, phương án để đối phó với thị trường khi mà thị trường nó thay đổi. Thì với mình thì khả năng cao là vàng sẽ có một nhịp giảm. Đó, mình chưa biết là nó có giảm được dài hay không. Đó, tại vì sao? Tại vì cái trendline giảm đây thì nó đã bị gãy rồi. Đó, ngày trước thì mình có canh là sell ở cái vùng 4180, tuy nhiên thì nó cũng phá và đi lên trên này rồi. Cái điểm sell của mình thì cũng hòa, thực ra là hòa, tại vì rõ ràng là mình sell xuống nhưng mà nó không xuống được. Đó, TP thì nó không khớp thôi. Đó, và hòa thì như vậy là nó đã phá khỏi cái đường trendline này và có thể nên tăng lên. Tuy nhiên thì theo mình thì chưa chắc đã tăng ở đâu nhá, bởi vì tất cả khung thời gian nó đều cho xuống tăng rõ ràng quá. Đó, 4 giờ cũng như vậy. Hiện tại bây giờ thì nó đang đứng lại ở cái vùng gần cái vùng cung ở đây, gần vùng supply ở đây, thì theo mình là nó để mà tăng được ấy, nó phải vượt qua vùng supply này. Tại vì sao? Tại vì lúc đó nó mới tạo ra cái đỉnh sau cao hơn đỉnh trước, chứ còn bây giờ nó chưa phá được đỉnh này thì chưa được gọi là xuống tăng đâu, nó chỉ là ngắn hạn ở trong vùng này thôi. Và về mặt sóng của nó thì cũng đã đủ ABC rồi, thành ra theo góc nhìn cá nhân của mình là tuần tới sẽ có một nhịp giảm mạnh. Đó, và để kin cái đội nào buy đầu tuần, tại vì rất nhiều người sẽ buy đầu tuần khi mà nến nó mở. Đó, tại vì nến tuần, nến tháng, nến ngày đều là cây nến đẹp hết thì chẳng có lý do gì không buy cả. Đó, nên theo mình thì đầu tuần mọi người có thể vào một lệnh sell nhỏ. Đó, nếu như mọi người chấp nhận SL xa thì SL có thể trên cái cây H4 này. Đó, còn nếu không thì chúng ta có thể bóp SL tùy, nhưng theo mình thì khả năng rất là cao nó sẽ có một nhịp giảm, và nhịp giảm này ít nhất nó phải về test lại cái đường trend ở đây. Đó, ít nhất là về test lại cái đường trend thế này, sau đó thì nó có bật lên thì nó bật, được chưa? Thì đó là cái quan điểm của mình với lại con vàng. Và sell thì mình sẽ sell như thế, hoặc nếu như mọi người thích an toàn hơn thì đợi test lại cái vùng kháng cự trên này rồi sell xuống. Nhưng mà theo mình á, mà test lại cái vùng kháng cự trên này mọi người sell thì cái khả năng ăn của mọi người nó không cao đâu nhá, bởi vì như vậy nó lại xuống theo mô hình hai đỉnh thì mình nghĩ nó phải chốc lên, nó kin xong bắt đầu nó mới xuống. Đó, nên chỗ này không chạm vào đây để không khớp limit thì mình nghĩ nó sẽ hợp lý hơn so với kịch bản là nó chạm vào rồi nó mới xuống. Đó, nên ngay từ đầu tuần ngày thứ hai mình sẽ canh và mình thử sell một lệnh xem sao. Đương nhiên phải có stop loss nhá. Đó, còn tất cả mọi thứ nó chỉ là dự đoán thôi, mình không thể nào đưa ra một cái lệnh mà nó chính xác tuyệt đối được cả. Đó, mình cũng sẽ là dự đoán.
và thắng hay thua thì cũng chia sẻ cho mọi người luôn trên nhóm, chứ còn mình cũng chả giấu giếm gì, thắng thì bảo thắng, thua thì bảo thua thôi, được chưa? Đó thì đây kịch bản của mình với con vàng của mọi người tham khảo đó, để chúng ta có thêm cái plan trong tuần tới. Và những bạn làm một cách buy thì cũng phải chờ nó điều chỉnh thôi, chứ còn giá này cũng chả buy được, đúng không ạ? Buy bây giờ thì SL ở đâu ạ? SL dưới H4 này thì cũng xa, được chưa nào? Nên chúng ta vẫn phải chờ một nhịp giảm nữa chúng ta mới buy được nhá. Đó, còn ngoài ra thì mình vẫn kỳ vọng vào xu hướng, đó là xu hướng giảm dài hạn đó, về đến vùng 3.700 ở đây. Tuy nhiên thì bây giờ hiện tại những cái tín hiệu phân tích kỹ thuật là nó đang cho cái điều đó là sai, thì chúng ta phải chờ. Nếu trong trường hợp mà vàng nó có một cú giảm sâu, H4 đâm xuyên qua được cái đường trendline này thì khả năng cao sẽ giảm được về cái vùng là 3.700. Đó thì đấy là góc nhìn cá nhân của mình chia sẻ cho mọi người, có đúng có sai. Đó, sai thì mọi người góp ý, mình sẽ xem, hoặc là mọi người có phân tích khác thì cứ comment trên phần bình luận của YouTube, sau đó thì mình sẽ nghiên cứu thêm và chia sẻ thêm quan điểm của mình, và chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách xem là thị trường tuần tới chúng ta nên giao dịch như nào cho nó hợp lý nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ sang đến con cuối cùng là Bitcoin. Rồi đến với thị trường Bitcoin thì sao ạ? Bitcoin thì mọi người nhìn thấy là BTC nó đã hồi lên được vùng 90.000 và hồi trong vòng một tuần. Thì cái nhịp hồi này thì nó khá là bình thường, tại vì nhịp sóng giảm thì cũng phải 1, 2, 3, 4 và 5 mà, đúng không ạ? Thì nhịp hồi này là mình đã dự đoán trước rồi, lên khoảng 90.000, thậm chí là 95.000 là chuyện bình thường. Đó, cao nhất trong tuần vừa rồi lên được 93.000 rồi. Thì cũng không biết là tuần tới nó có lên được tới 95.000 hay không. Nhưng tóm lại là con này thì mình cũng đã vẽ ở đây cho mọi người đây. Đó, hồi lên test lại cái vùng Fibo 0.382 ở đây là cái điểm thì nó có thể sell được. Đó, và từ 94.000 thì chúng ta có thể sell lanh quanh về đến vùng 75.000. Nếu mà về được vùng này là vùng đẹp nhất thì chúng ta có thể buy ra. Còn tầm này thì bây giờ chúng nói thật với mọi người là không nên buy, bởi vì chu kỳ của Bitcoin nó cũng hết rồi. Đó, kể cả nó có tăng lên chăng nữa thì cũng chỉ là những cái nhịp hồi lên để giảm thiểu thôi, nên chúng ta sẽ ưu tiên cho việc là sell xuống. Và sell ở đây là mình đánh trên thị trường forex, đòn bẩy mình để đòn bẩy thấp thôi, volume nhỏ, chứ còn mọi người đừng đánh theo kiểu future nhá. Đánh future vay mượn vốn này, ký quỹ đánh là nguy hiểm lắm đấy. Nên là theo mình thì mình sẽ đánh theo kiểu forex đó, và đánh trên sàn forex luôn. Với Bitcoin thì mình sẽ canh sell và ưu tiên sell ở vùng 94.200 ở đây. Nếu lên được vùng này test lại nữa thì mình sẽ canh sell, hoặc nếu nó phá thì mình sẽ canh ở 98.000. Đó, sell về đến vùng 75.000 đây. Mình nghĩ cái vùng 75.000 này khả năng cao nó sẽ về được. Đó, chứ nó không đơn giản là chỉ về lưng chừng chỗ 80.000 rồi bật lên đâu. Số tròn như vậy mà về ở đây thì mình nghĩ là hơi khó. Đó, nó phải xuyên qua. Được chưa? Thì Bitcoin mình sẽ ưu tiên như vậy nhá. Còn bắt đầu về đến vùng 75.000 này thì mọi người lại tiếp tục đánh mua tích sản cho mình. Mình đã mua tích sản cho mình được 2 lượt rồi. Một phát ở 86, một phát ở 80. Đó, còn về đến giá sâu hơn này thì mình lại mua tiếp. Nó mua tích sản tức là mình mua không mặc ghi, mua nắm chữ Bitcoin luôn nhé, chứ không phải là mua theo kiểu là mọi người dùng đòn bẩy. Đó thì đấy là cái mà khác biệt, mọi người cân nhắc điều đấy nhá. Và mua tích sản là mình không quan tâm về giá luôn, kệ, cứ mỗi tuần mua một ít, mỗi tuần mua một ít, mua đến khi nào mà nó đạt được cái giá mình mong muốn thì mình chốt dần. Đó, và tích sản nó là tài sản thì nó sẽ gia tăng theo thời gian thôi, sớm thì muộn, đúng không ạ? Quan trọng mọi người có đủ cái khả năng để ta nắm giữ nó hay không thôi. Yeah. Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Ở trong quá trình mình phân tích thì có đúng, có sai, có cần chỗ nào mọi người góp ý thì mọi người góp ý thoải mái, mình sẽ ghi nhận và mình sẽ sửa đổi làm sao để tốt nhất cho mọi người. Và chúng ta sẽ cùng nhau cố gắng trong thị trường cuối năm này, chúng ta cố gắng kiếm đều đặn, kiếm không cần nhiều, kiếm vừa vừa thôi, chúng ta duy trì nó, kiếm được một khoản khá khá để chúng ta về ăn Tết nhá. Rồi video của mình xin dừng lại ở đây, và nếu như mọi người cần mình hỗ trợ điều gì, inbox trực tiếp cho mình sẽ hỗ trợ mọi người nhé. Rồi, chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở trường Forex nha. Xin chào mọi người, hẹn mọi người trong video lần sau.